Xin chào tất cả mọi người, chào mừng các bạn đã quay trở lại với Gen Di Truyền. Đây là một chương trình nơi chúng mình mượn những lá bài tarot để nói về tính cách, sự nghiệp và tình duyên của một Gen Z nổi bật. Mình là Mai Nguyễn, host của chương trình và cũng là người đọc bài hôm nay. Và Gen Z mà chúng mình nói tới ngày hôm nay là Phạm Ngọc Phương Anh. Phương Anh giới thiệu về bản thân nè. Xin chào tất cả mọi người, mình là Phương Anh, mình là Á hậu 1 của Hoa hậu Việt Nam 2020. Và ngày hôm nay mình rất là vui khi được tham dự chương trình Gen Di Truyền của Vietcetera và rất là mong có một buổi chia sẻ rất là ý nghĩa và rất là thú vị với mọi người. Chị Phương Anh có bao giờ coi bói chưa? Chị có coi bói rồi, nhưng mà chị chưa coi bói bài tarot. Chị có mong chờ điều gì về những cái lá bài ngày hôm nay không? Chị nghe nói là tarot thì thường hình ảnh rất là đẹp, nên là chị cũng mong chờ không biết là nó sẽ hình ảnh ra sao. Ok. Thì để bắt đầu cho chương trình thì mình sẽ bóc một tụ bài để nói về tính cách của chị Phương Anh. Ok. Bóc thử một lá. Bóc thử lá không? Bóc lá này. Queen of Swords. Lá Queen of Swords này là nữ hoàng kiếm. Có phải là chị Phương Anh là người sẵn sàng đương đầu với bất kỳ một khó khăn nào trước mặt chị không? Chị nghĩ là phải. Nhưng mà ý là để mà đương đầu với bất cứ mọi khó khăn đó, thì đằng sau chị sẽ luôn có gia đình và có bạn bè luôn luôn động viên và hỗ trợ. Thì cho nên là tạo ra được một cái hậu phương rất là vững chãi để mà chị có thể sẵn sàng đương đầu với tất cả mọi cái thử thách. Trước khi chị Phương Anh trở thành một Á hậu á, thì chị Phương Anh đã là một nhân viên văn phòng bình thường tại Shopee. Thì điều gì đã khiến cho chị Phương Anh bỏ cái cuộc sống văn phòng để mà mình chọn một cái con đường mà nó có vẻ như là nó không khó khăn hơn rất nhiều, đúng không? Tại vì phải trải qua rất là nhiều vòng thi. Tại sao vậy? Thực ra thì ở thời điểm đó Phương Anh chị nghĩ là mình đã luôn muốn thử sức tại một cuộc thi Hoa hậu mà ở cái quy mô quốc gia. Chỉ là những năm trước thì mình ở cái thời điểm mà những cái cuộc thi tổ chức á, thì mình lại không có cái thời gian cũng như là không có điều kiện để mà nghĩ về cái chuyện đó. Thì ở thời điểm đó lúc mà mình đang đi làm ở Shopee thì mình thấy cái quảng cáo của cuộc thi trên báo Zing hoặc hay gì đó, và một buổi tối là mình nghĩ là hay là mình tham gia, mà hạn chót là khoảng tháng 8, mà Phương Anh đọc cái tin đó khoảng đâu đó đầu tháng 7. Thì mọi thứ đều được quyết định rất là nhanh chóng, và Phương Anh nghĩ rằng là bây giờ đây là năm mà mình gọi là năm cuối, nếu mà mình không thi trong năm đó nữa thì mình sẽ không bao giờ thi, nên là Phương Anh muốn thử sức mình. Thì mình về mình nói chuyện với lại gia đình, rồi mình cũng đã có một chút cái điều kiện kinh tế mà mình đã tiết kiệm để mà có thể thi, nên là lúc đó mình cứ nộp đơn thi lại. Mà lúc thi á, thì có cái gì mà khiến mình cảm thấy là sao mà nó mệt quá vậy không? Chủ yếu là về mặt lịch trình thi thì nó hơi căng thẳng một chút, tại vì sáng ngày nào cũng phải dậy sớm với lại về thức khuya, thì cái đó khiến cho mình hơi căng thẳng. Với cái thứ hai là mình chưa có quen với cái việc là suốt ngày phải phải make up, phải luôn luôn tươi, phải rất là chỉnh chu trong mặt trang phục và cũng như là về mặt ngoại hình để mà đồng hành cùng với cuộc thi. Thì đó là những cái khó khăn khi mà mình mới tham dự cuộc thi và mình cần phải vượt qua. Những cái khó khăn sau khi mình đã đăng quang Á hậu thì sao? Phương Anh nghĩ rằng là có rất là nhiều cái khó khăn mà mình đã gặp phải, mà một trong những cái lớn nhất mà mình hiện tại vẫn còn đang gặp phải, đó chính là việc làm thế nào để học cách yêu thương bản thân mình nhiều hơn. Thì khi mà mình có được cái danh hiệu Á hậu của cuộc thi Hoa hậu Việt Nam này thì thực ra nó giống như là một cái giấy chứng nhận mà được gọi là được công nhận bởi đa số mọi người trong xã hội đi ha, là mình cũng đâu đó cũng có một chút ưu nhìn. Thì Phương Anh nghĩ rằng khi mà mình có cái giấy chứng nhận đó rồi thì mình sẽ không còn bị những cái áp lực về ngoại hình nữa. Tức là giả sử có ai chê mình xấu hay gì đó thì mình chỉ cần quăng cái giấy chứng nhận này ra, mình bảo là thì mình sẽ không còn bị ảnh hưởng bởi những cái lời chê đó. Nhưng mà thực ra là sau khi mà mình được đăng quang Á hậu thì mình mới cảm thấy rằng là mình nhận được rất là nhiều áp lực về ngoại hình và cũng như là về cái cách mà mình cư xử, cách mình đi làm, và cái áp lực đó rất là nhiều hơn. Và thậm chí nó chỉ ra những cái điểm mà trước đây mình chưa bao giờ nghĩ tới và cũng như là chưa bao giờ biết tới về cái hình thức về ngoại hình của bản thân mình. Thì cái khoảng thời gian đầu lúc mà mình đang học cách thích nghi với cái môi trường mới và cũng như là đón nhận những cái nhận xét tích cực lẫn tiêu cực này thì mình cũng có hơi sốc và cũng như là rất là vất vả để mà có thể học cách yêu thương bản thân mình nhiều hơn. Nhưng mà mình càng ngày mình có một cái nhìn rộng mở hơn và mình biết rằng là không có cái gì là hoàn hảo cả, và thực ra là đây là những cái điều mà tốt nhất mà mình đang có. Cố gắng tập trung vào những cái chuyện mà mình có thể khắc phục được, ví dụ như mình có thể đi tập thể dục nào, mình có thể chăm về việc trau dồi kiến thức và cũng như là trau dồi cái vốn kinh nghiệm của mình, và mình sẽ sử dụng những cái điều đó để có thể làm đẹp bản thân mình hơn.
Thì đó là những cái điều mà Phương Anh cố gắng tập trung hơn, và cũng như là học cách yêu bản thân mình để có thể đối phó với những cái nhận xét tiêu cực đó. Ở trên mạng người ta hay có những cái câu như là đẹp là được, hay chỉ cần đẹp thì mọi lỗi sai sẽ được tha thứ. Nhưng mà Mai không ngờ là cái trải nghiệm của Phương Anh về cái việc mình tự ti về bản thân, mặc dù Phương Anh đã rất là nổi bật rồi nha, Phương Anh có nhớ cái câu nào mà người ta nói mà khiến Phương Anh cảm thấy mình nhìn lại mình và mình cảm thấy mình không chưa đủ không? Đầu tiên là cảm ơn nhận xét của Mai. Những Mai dễ thương quá. Có một cái tức là mình hồi trước mình cũng không hề biết luôn là về khuôn mặt của mình, mà khi mà bắt đầu đi làm xong mọi người mới nói, xong mọi người mới kêu mình đi sửa ABCD, thì lúc đó mình mới mình mới biết là nó thực sự nó là một cái vấn đề. Đó là việc thái dương mình nó hơi hỏng á. Thực ra cái chuyện đó ý là người thường mình sẽ hoàn toàn không biết, và cũng như là không để ý tới á. Ngay cả trước đây mình đi làm mình cũng không, và sau khi mà mình biết rồi, mình kể cho bạn bè của mình mà không làm trong ngành giải trí thì mọi người cũng không hiểu được là cái đó cũng là một vấn đề hả. Nhưng mà thực ra thì trong ngành thì mọi người nói là nếu được thì em hãy nên sửa cái điều đó đi. Tại ý là khi mình có thái dương hõm nó nhìn nó hơi lớn tuổi hả. Mà thực ra cái này là do mình đó giờ mình sinh ra thì mình đã vẫn vậy, chứ không phải là mình thì mọi người nói nếu mà mình tiêm cho nó đầy lên thì tự sẽ tạo cảm giác nó trẻ trung hơn. Thì bản thân Phương Anh hồi đầu mình cũng nghe, thứ nhất là mình cảm thấy nó không cần thiết đối với lại cái góc nhìn của bản thân mình. Mình cảm thấy rằng là có rất là nhiều cái cách khác để mà có thể khắc phục được chuyện đó, mà không nhất thiết phải sử dụng tới những biện pháp dao kéo. Đó là đối với bản thân mình thôi nha, chứ mình hoàn toàn không có lên án chuyện là sử dụng dao kéo hay gì. Cái là cơ thể của mỗi người và đó là quyền của mỗi người. Còn với Phương Anh ở thời điểm hiện tại thì mình chưa muốn sử dụng tới những cái biện pháp đó, mà mình nghĩ là mình sẽ có những cách trang điểm nào, hoặc là mình cách để tóc thì có thể che được những cái điểm đó chẳng hạn. Hoặc là, và nếu mà nói một cách xa hơn, tức là như hồi nãy mình cũng chia sẻ, tức là sắc đẹp đúng thật nó là một cái món quà của cuộc sống ban tặng cho mình, và nhưng mà cái quan trọng đó chính là cái cách mình sử dụng sắc đẹp đó ra sao. Vì đây là một đặc quyền cho mình, nên là mình phải có trách nhiệm với nó và phải có những cái đóng góp lại cho xã hội. Mà hơn nữa là sắc đẹp nó cũng khá là vô chừng đó, thì có người sẽ thấy đẹp, có người sẽ thấy không. Nhưng mà có một cái mà không ai có thể nói được, đó chính là những cái đóng góp của bạn dành cho xã hội. Ví dụ như là với tất cả các bạn Hoa Á hậu thì đúng là nhờ có cái sắc đẹp mà các bạn có được những cái ảnh hưởng nhất định trong xã hội. Và cũng chính nhờ cái sự những cái ảnh hưởng của các bạn thì các bạn đã tạo ra được những cái giá trị rất là tích cực. Ví dụ như là mình đi làm hoạt động thiện nguyện nào, mình truyền cảm hứng cho giới trẻ, và chính những cái hoạt động đó mới giúp cho các bạn tạo ra được cái tên tuổi của mình trong xã hội, và cũng như là được mọi người càng ngày càng yêu mến hơn. Thì đó cũng là cái hướng mà Phương Anh muốn hướng tới trong cái khoảng thời gian nhiệm kỳ này của mình. Ngoài cái sự tiêu cực về ngoại hình mà mình đã bị đón nhận những cái lời nhận xét mà nó không có được vui vẻ lắm, thì Phương Anh thấy là trong cái chặng đường của Phương Anh, nó chặng đường làm việc và chặng đường học tập á, thì Phương Anh còn đón nhận những cái khó khăn nào nữa? Khi mà mọi người nhìn về Phương Anh á, hoặc là nhìn từ ngoại hình, cũng là như là nhìn về background, chuyện học vấn, chuyện gia đình, thì mọi người hay nghĩ mình sẽ thuộc một cái stereotype nhất định, là kiểu như là kiểu con gái tiểu thư bánh bèo, xong rồi không làm được gì, không biết nấu ăn. Nhưng mà cái này thì là thiệt không biết nấu ăn thiệt, thôi cái đó bỏ qua. Ý là chỉ có nghe lời ba mẹ xong rồi không có đi đâu chơi á. Mà thực tế là bản thân Phương Anh, mình nghĩ mình là một người không chỉ đơn thuần là như thế. Tức là ngoài những việc đó mình còn đi du lịch nào, mình chịu khó, mình rất là thích cái hoạt động thể thao, mình rất thích leo trèo, rồi đi leo núi, rồi đi trekking, rồi đi cắm trại. Tức là mình cũng thích chụp hình nữa. Tức là ngoài những chuyện như đi học và chuyện hình ảnh trang nhã như này, thì mình còn rất là nhiều cái khác mà thể hiện cái con người mình hơn. Nên là hồi đầu thì mình cảm thấy rất là bức xúc với cái chuyện là mọi người chỉ có cái nhìn đó thôi. Nhưng mà về sau cái mình bị bức xúc lại với bản thân mình, đó là tại sao mình phải quan tâm tới người khác nghĩ gì về mình, tại sao mình phải cố gắng chứng tỏ với những cái người mà ý là không có ảnh hưởng nhất định tới mình lắm á, tức là không có ảnh hưởng quá trực tiếp. Tại sao mình không cứ thoải mái mình đi chơi với bạn bè và mình cứ thể hiện mình là mình thôi, mà mình không có cần phải cố gắng khẳng định một cái điều gì đó với những cái người mà thực sự không có quan tâm và cũng như không có muốn tốt cho mình đó. Thì sau đó Phương Anh bắt đầu học cách lựa chọn những cái lời nhận xét nào mà có giá trị tốt cho mình hơn, biết cách filter những cái lời nhận xét nào mà thực ra nó không có mang tính chất xây dựng mà chỉ là muốn bash mình thôi á. Thì mình học được cái điều đó, và mình cảm thấy rằng cuộc sống nó tương đối là dễ thở hơn rất là nhiều sau cái khoảng thời gian đó. Có ai từng nhận xét ở Phương Anh là một người rất là lạc quan chưa? Chắc là rồi. Mà cái sự lạc quan đó là nó được tôi luyện như thế nào?
Mình nghĩ rằng là sự lạc quan đó là chắc do mọi người chỉ mới tiếp xúc ở bề ngoài thôi, chứ nếu mà tiếp xúc lâu thì sẽ thấy mình là một đứa cũng rất là hay lo, mình rất là anxious. Mình có cái câu là even my anxieties have their anxieties, ý là kiểu Nó lo cứ lắng như chồng vậy chất. đúng không? Có bao giờ mình nghĩ là tại sao mình lại lo nhiều vậy chưa? Một phần do caffeine. Con nghiện caffeine. Cái bản tính của mình là hay bị phản ứng thái quá khi mà cái tình huống nó xảy ra. Tức là khi mà nó vừa mới xảy ra một cách bất thình lình thì mình sẽ chưa có suy nghĩ thấu đáo về vấn đề đó, và mình hay làm lớn lên, kiểu như là mình thấy trời nó khó quá không biết phải làm sao. Thì những lúc đó mình cũng biết rằng là mình đang rất là có khả năng cao là mình đang overreact, cho nên thường thì mình sẽ bước một bước lùi lại và kiểu như mình làm một cái gì đó khác, hoặc là mình đi kể cho bạn bè hoặc gia đình một cách điềm tĩnh hơn để mà có thể nhìn lại cái vấn đề một cách thấu đáo. Và khi mà nhìn thấy thấu đáo rồi thấy nó chẳng có gì cả thì lúc đó mọi người sẽ thấy mình lạc quan. Còn cái lúc mà mình tiêu cực nhất thì cái cách để mình đối diện với sự tiêu cực đó là gì? Phương Anh nghĩ rằng là khi mà Phương Anh rất là tiêu cực á, mà cách mà mình đối phó với những cái sự tiêu cực đó là phần lớn là nhờ tới gia đình và bạn bè. Và nếu mọi người có xem thì xin gửi lời trái tim to lớn nhất dành cho tất cả mọi người. Đó là thực sự là mình hay giải tỏa bằng cách là mình nói về cái chuyện đó, và đã nói thì phải có người nghe, thì người nghe thì là bạn bè và gia đình. Và có những cái chuyện mà nó rất là nhảm luôn á, tức là khi giờ nghĩ lại nhìn nó siêu nhảm luôn, nó không có gì hết, nhưng mà ở cái thời điểm nó diễn ra thì rất là lớn với mình. Và rất là may là bạn bè và gia đình luôn luôn chịu lắng nghe. Nếu mà không lắng nghe thì mình sẽ mời đi ăn hoặc đi uống hay gì đó để mà buộc mọi người phải nghe cho mình. Cách mà Phương Anh tự vượt qua cái nỗi tiêu cực đó, kiểu nội lực của mình đó, thì mình làm những cái cách như thế nào? Mình có thói quen là mình hay viết. Mình hay viết nhật ký trên điện thoại của mình. Khi mình viết ra thì mình cảm thấy là tự đâu đó trong mình nó hệ thống lại cái vấn đề đó, và một phần nào đó là được trút ra những cái cảm xúc tiêu cực đó, và tự cảm thấy nó sẽ khá hơn. Thì đó là cái cách mà Phương Anh tự đối phó. Tuy nhiên thì Phương Anh thấy nó không hiệu quả bằng việc là nói chuyện với lại bạn bè và gia đình. Chỉ khi nào mà nói nhiều quá mà mọi người không chịu lắng nghe nữa, Phương Anh mới bắt đầu ngồi viết ra thôi. Mình cần một cái comfort zone để mình ở đó, mình cảm thấy được yêu thương, đúng không? Đúng rồi, chính xác. Nhưng mà bằng một cách nào đó thì cảm thấy Phương Anh rất là mạnh mẽ và rất là biết cách đối diện với những cái nỗi đau của mình đó. Này chắc trên lý thuyết thôi, chứ lúc mà xảy ra chắc khóc sướt mướt, khóc hai chàng. Và đã biết một số điều về tính cách của Phương Anh rồi nha. Mình sẽ đến cái phần tiếp theo mà mình cảm thấy rất là quan trọng trong cuộc đời của Phương Anh, đó là sự nghiệp. Ok. Không biết các bạn biết không, nhưng mà thời mà Phương Anh học cấp 3 thì Phương Anh là một trong những người mà thuộc dạng idol trong lòng host Mai Nguyễn. Tại vì học chuyên Lê Hồng Phong. Và thủ khoa đầu vào, đúng không ạ? Lớp song ngữ thôi, mình nhớ vào lớp song ngữ thôi. Chứ còn nhiều lớp khác mấy bạn giỏi lắm. Và năm 2015 thì là quán quân của cuộc thi Miss Áo Dài. Và thật ra là cái khoảng thời gian đó thì chị Phương Anh là một trong những người mà kiểu chói sáng nhất mạng xã hội luôn á. Ủa mà tại sao hồi đó chị lại thi Miss Áo Dài vậy? Năm đó là hè lớp 11. Xong chị nhớ là Miss Áo Dài là bên ban tổ chức là báo VTM đến với từng trường cấp 3, không, đến với một số trường cấp 3 để mà quảng bá. Thì đó là năm đầu tiên đến với Lê Hồng Phong. Mà cái ngày mà quảng bá thì chị lại không có mặt ở trường, những lúc đó chị đi đâu hay là đi du lịch gì đó, cái xong lúc về cái thấy phát tờ rơi, xong chị mới thấy kiểu cũng vui thôi để nộp đơn. Đấy là mọi thứ nó đều xuất phát từ chuyện là thấy vui nên là chị nộp đơn thử. Và đó có thể nói là cái chặng đường bắt đầu cái hành trình và kiểu tiến tới những cái cuộc thi sắc đẹp lớn hơn của chị Phương Anh luôn, đúng không? Thì hồi trước chị cũng thi bên báo Hoa Hoàng Đỏ, kiểu hồi cấp 2 nghĩa là hồi tính ra giờ kể lại thấy hồi xưa đó giờ cũng hay thích mấy thể loại cuộc thi như này. Để mình tìm hiểu xem sự nghiệp của Phương Anh sẽ phải ngắm như thế nào nha. Chị Phương Anh thử bóc một lá xem. Ok nè, chị bóc lá đầu luôn được không cho người? Bóc đi chị. Ok. Hồi hộp. Sao đại giao đúng không? 7 kiếm. Chị Phương Anh phù hợp. Đúng rồi, bây giờ sao toàn giao với bạn kim không à? Oh no. 7 kiếm. Chị Phương Anh có phải là một người muốn khá là nhiều thứ không? Đôi khi mình ít hài lòng về cái mà mình đang có, và mình luôn luôn hướng tới những cái xa hơn á. Chẳng hạn như là 7 kiếm nè, là anh này đã ôm trong mình 5 cái kiếm rồi, nhưng mà ảnh vẫn quay lại, ảnh nói là ảnh nhìn theo 2 cái kiếm nữa. Cái này chắc là cái
attitude của chị khi mà đi mua quần áo đã lựa một đống rồi nhưng mà vẫn có nên mua thêm không? Câu trả lời là có. Bởi vậy không cần tiền bị xì xà hết rồi các bạn. Nhưng mà mình nói tới cái bẫy kiếm này với vấn đề sự nghiệp, thì về sự nghiệp chị Phương Anh có phải là một người mình muốn làm rất là nhiều thứ trong cái cuộc đời của mình không? Cái này thực ra Phương Anh nghĩ là không. Phương Anh thì hồi xưa lúc mà học lớp 12 khi mà mình phải gặp rất là nhiều chuyện, ý là nhiều chuyện cần làm trong năm 12, ví dụ như việc học đại học. Mà học đại học lại còn có đi thi đại học bình thường, xong rồi còn học remit, nó là hai cái hướng hoàn toàn khác nhau. Rồi bên cạnh đó là một đống hoạt động ngoại khóa của năm 12 rồi biết áo dài cái kiểu nữa. Thì lúc đó mình cũng hơi bị overwhelmed, hơi bị choáng ngợp bởi cái rất là nhiều điều mình muốn làm. Mà lúc đó mình có một người bạn và nói một cái câu mà tới bây giờ mình vẫn cảm thấy đúng, đó là thứ tự ưu tiên rất là quan trọng, là priority matters. Đó là cái cách mình sắp xếp thứ tự ưu tiên của tất cả những cái việc mình muốn làm. Thực ra ai cũng sẽ rất là muốn làm nhiều thứ, nhưng mà quan trọng là cách mà mọi người đặt cái thứ tự ưu tiên cho từng công việc đó ra sao. Thì đối với Phương Anh là thực ra trong mọi lĩnh vực cũng vậy, không chỉ đơn thuần là sự nghiệp. Mình luôn xem xét tất cả mọi việc và mình sẽ đặt thứ tự ưu tiên lên những cái việc mà mình muốn làm, cái nào quan trọng nhất theo về mặt urgency, về độ quan trọng hoặc là về thời gian thì mình sẽ đặt nó lên hàng đầu. Ví dụ như trong năm nay thì cái mục tiêu quan trọng nhất của Phương Anh vẫn là chuẩn bị hết mình cho cuộc thi Miss International. Thì hiện tại mọi hoạt động của mình đều nhắm tới cái mục tiêu đó, là mình sẽ làm mọi thứ để mà hỗ trợ cho cái hồ sơ và cũng như là cái hành trang chuẩn bị của mình tốt nhất cho cuộc thi. Bên cạnh đó thì mình cũng làm những thứ râu ria, ví dụ như là mình đi học thạc sĩ chẳng hạn, hoặc là mình đang thực tập tại bên đài VTV, vân vân và vân vân. Là làm nhiều thứ rồi còn gì nữa. Nhưng mà nó cộng hưởng cho nhau, chứ nó không phải là, nó không có kiểu như là quá mệt, ý là kiểu như là ABC, mà nó là ABC thứ tự ưu tiên. Kiểu là mọi thứ đều cộng hưởng cho nhau hết. Cái lúc mà đọc hồ sơ của Phương Anh về cái việc cái thời điểm mà Phương Anh đăng quang Á hậu á, thì Phương Anh là một trong những người rất là nổi bật của cái cuộc thi đấy, không chỉ là về việc Phương Anh là Á hậu 1 đâu nhé, mà là về cái profile của chị Phương Anh. Tại vì chị Phương Anh là, xin nhắc lại, là cựu học sinh chuyên Lê Hồng Phong mọi người ạ. Học song ngữ, học bổng toàn phần của MIT, và điểm IELTS cũng là 8.5 nữa. 8 chấm thôi. Điểm IELTS cũng là 8 chết rồi. Không hiểu sao các bạn ra 8.5 mà có thầy Tùng 9 chấm dã man. Và là một người rất là chuyên về giáo dục, nhưng Phương Anh đã chọn một cái con đường mà có vẻ với người ngoài nhé là nó hơi chạm với cái mảng giáo dục, là đi theo con đường cuộc thi sắc đẹp. Tại sao Phương Anh lại chọn một con đường hoàn toàn khác với cái nhìn của xã hội như vậy? Khi mà mình nói là mình có hai chuyện ưu tiên, là chuyện về giáo dục và cũng như là về các cuộc thi sắc đẹp, thì tưởng chừng là nghe nó hơi lạc quẻ với nhau, nhưng mà thực tế là nó đều có cái mối quan hệ rất là mật thiết với nhau, mà hai cái đó kết hợp lại thì sẽ tạo ra được một cái sức ảnh hưởng và cộng hưởng rất là lớn. Hồi đó mình là một bạn học sinh tương đối có những cái thành tích cũng ok, nên là mình cũng rất là chú tâm trong chuyện học hành. Thì khi mà mình bắt đầu thi Hoa hậu Việt Nam thì chính những cái thành tích học tập đó của mình nó đã tạo ra một cái điểm nhấn trong cái hồ sơ và giúp cho mọi người nhớ tới Phương Anh nhiều hơn là về cái khía cạnh học giỏi đó. Và bên cạnh đó thì bây giờ khi mà mình có cái ngôi vị Á hậu và mình được có những cái trải nghiệm và cũng như là những cái đóng góp cho xã hội, thì cũng chính nhờ những cái hoạt động đó mà đã giúp cho hồ sơ của Phương Anh đẹp hơn, nên là mình đã xin được học bổng để đi học tiếp cao học tại trường đại học RMIT luôn. Nên thực ra là hai cái đó đều có giá trị cộng hưởng cho nhau. Và bên cạnh đó thì cái mà mình muốn chia sẻ đó là khi mà mình được ngôi vị Á hậu, và mình cũng mong rằng là nó sẽ mang lại một cái hình ảnh mới cho các bạn trẻ, và đặc biệt là các bạn nhỏ, những bạn mà có ước mơ muốn tham dự cái cuộc thi Hoa hậu đó, thì các bạn sẽ không chỉ đơn thuần nghĩ là mình cần phải học hát, học múa, học vẽ, hay là mình cần phải làm những cái học về kỹ năng trang điểm, mà mình sẽ nhớ tới chị Á hậu Phương Anh chẳng hạn, và mình sẽ nhớ là chị này học rất là giỏi và mình cũng cần phải học tập thật giỏi như chị hoặc là như các bạn khác, để mà mình có được những cái sự thành công trong tương lai sau này. Thì đó là cái hình ảnh mà Phương Anh rất là muốn hướng tới. Mình nói tới cái chuyện truyền cảm hứng á, mặc dù là hiện tại những cái bạn Hoa Á hậu á, đã mở rộng cái điểm nhìn về ngoại hình ra, nhưng mà thật ra là Mai nhìn cái quy định của cái việc mà thi Hoa hậu á, thì vẫn có một số cái quy định rất là đặc thù, chẳng hạn như phải cao từ bao nhiêu trở lên, hoặc là gương mặt phải như thế nào á. Thì Phương Anh có nghĩ là một phần mình tham gia cái cuộc thi này và mình đứng ở trên vị trí đấy, thì những cái bạn trẻ mà các bạn trẻ phần nào đó bạn trẻ tự ti về ngoại hình đó, thì bạn ấy nhìn vào những cuộc thi như vậy các bạn ấy lại càng tự ti hơn không? Phương Anh không biết là ở những năm trước khi mà các cuộc thi Hoa hậu tuyển ra thì sẽ có những cái
tiêu chuẩn như thế nào, nhưng mà Phương Anh biết là ở năm của mình thì tất nhiên là tất cả các cuộc thi đều đề cao cái đẹp, nhưng mà cái đẹp ở đây đến từ rất là nhiều hình thức. Nó không chỉ đơn thuần là cái đẹp về ngoại hình, mà nó còn thể hiện ở cái đẹp về chuyện học tập của mình, về tính cách, về tâm hồn, và cũng như là về những kinh nghiệm sống, và về những cái sở thích và cái cá tính của các bạn. Thì khi mà mình thi thì mình đâu chỉ đơn thuần là tập trung trong chuyện đó. Ví dụ như là bản thân Phương Anh cũng vậy. Mình mang lại một cái hình ảnh về một cô gái họ biết nói tiếng Pháp, và có sở thích đi du lịch và được đi đây đi đó, và có những cái câu chuyện của riêng mình mang tới cuộc thi. Và đó mới là cái vẻ đẹp mà tạo nên con người Phương Anh, và cái vẻ đẹp mà khiến cho mọi người nhớ tới Phương Anh khi mà nhắc tới khi mà trong cái quá trình đi thi. Và Phương Anh cũng tin rằng đó chính là cái điều mà giúp Phương Anh đạt được ngôi vị Á hậu. Nói một cách rộng hơn nữa là ở trên thế giới ngày nay, sự phát triển của cái cuộc thi Hoa hậu cũng đã mang lại rất là nhiều hình ảnh khác nhau và những cái định nghĩa khác nhau về cái đẹp. Ví dụ như chúng ta có Hoa hậu Hoàng vũ Thái Lan gần đây, thì bạn đó là một trong những cái sự đại diện cho real life beauty, theo kiểu là về cơ thể của mình có như thế nào, có không thuộc vào size zero hay là kiểu như mình dây như là mọi người hay nghĩ, mà mình tự tin và cũng như là mình cảm thấy thoải mái trong cái cơ thể của mình, thì đó mới chính là cái nét đẹp của riêng mình. Hay như là chúng ta có chị Hoa hậu Hờ Hen Ye vậy, tức là chị là một hình ảnh hoa hậu rất là khác so với lại hình ảnh hoa hậu thông thường, như kiểu là tóc dài da trắng, thì chị Hờ Hen lại mang một cái hình ảnh là người phụ nữ tóc ngắn và da ngăm nhưng mà rất là khỏe khoắn, và cũng chính là chị đã tạo ra một trong những cái sự kiện lịch sử trong cuộc thi Hoa hậu của Việt Nam. Nhưng mà Phương Anh cũng nói là thậm chí Phương Anh cũng có những cái lần mà mình gia nhập vào giới này xong mình cảm thấy là mình tự ti về ngoại hình, đúng không? Vậy Phương Anh nghĩ là kiểu đặt vào vị trí một bạn Gen Z bình thường thì làm sao để bạn vượt qua những cái nỗi sợ ấy? Thực ra ở ngay thời điểm bây giờ mình vẫn có những cái tự ti về ngoại hình của mình. Mình nghĩ là ai cũng sẽ có những cái tự ti đó, nhưng mà cái cách tốt nhất đó là mình cố gắng học cách yêu những cái sự tự ti đó, những cái điểm khác biệt của bản thân mình, bởi vì chính những cái sự khác biệt đó mới tạo ra được con người của mình trong mắt những người khác. Và hơn nữa là nó cũng sẽ tạo ra một cái động lực để giúp cho mình luôn cố gắng hoàn thiện bản thân. Mình có thể tập trung trên những thói quen hàng ngày mà giúp cho mình cảm thấy tự tin hơn, yêu bản thân mình hơn. Ví dụ như mình đi tập thể dục, là mình ăn sạch, sống đẹp, vì chính những cái hoạt động đó cũng sẽ khiến cho mình trở nên đẹp hơn và cũng như là yêu bản thân mình nhiều hơn. Thì Phương Anh nghĩ đây là một trong những cách mà giúp cho tất cả các bạn trẻ và cũng như là cho bản thân Phương Anh yêu bản thân mình và học cách yêu những cái sự tự ti của bản thân mình. Khi mà Phương Anh thi Hoa hậu thì có một người nào đó đã truyền cảm hứng cho Phương Anh trong cái chặng đường mà khá là nhiều cái vòng thi không? Mình rất là may mắn khi mà lúc mình thi thì mình nhận được sự ủng hộ và cũng như là sự theo dõi rất là sát sao của bạn bè và của gia đình. Tức là ví dụ mình có một bạn là hay làm về lĩnh vực sắc đẹp, làm make up và biết cách catwalk nữa, thì bạn đó đã giúp cho mình trong việc là train catwalk ra đi như thế nào cho đẹp, và việc make up ra sao, cần phải khắc phục những điểm gì hoặc là cần lưu ý những cái điểm gì. Bên cạnh đó thì mình cũng có một người anh rất là thân, thì anh đã giúp cho mình trong chuyện là trả lời phỏng vấn và cũng như cho mình biết về cái lịch trình thi để mà mình có thể phân bổ thời gian và cũng như là năng lượng cho từng vòng thi. Rồi tính ra thì lúc mà mình thi thì mình thi rất là chiến lược. Đó giờ cũng vậy, khi mình đã đặt mục tiêu cho một cái chuyện gì đó thì mình sẽ tìm hiểu thật là kỹ về cái vấn đề đó, và mình sẽ lập ra một cái plan, một cái kế hoạch, và mình sẽ theo cái kế hoạch đó. Tất nhiên là mình sẽ vẫn có thể thay đổi cái kế hoạch đó tùy theo những cái sự kiện diễn ra trong cái lúc thi, nhưng mà mình thi rất là chiến lược. Mình làm cái gì mình cũng chiến lược. Một khi mà mình đã cố gắng, mình đã muốn cái điều đó thì mình sẽ làm mọi thứ rất là tốt nhất có thể. Rồi khi mà mình lỡ mà mình không đạt được cái thứ mà mình muốn nhất thì sao? Mình không có quan tâm đến kết quả, mình quan tâm là mình đã cảm thấy đã hay chưa thôi. Tức là nếu mà mình không chuẩn bị thì mình sẽ cảm thấy chưa đã, là mình sẽ luôn bị ám ảnh với cái câu hỏi là lỡ mình có thể làm tốt hơn thì sao. Đó là cái câu hỏi mà mình sợ nhất. Nhưng mà mình biết là nếu mình đã chuẩn bị rồi, mình đã có một cái kế hoạch rồi, thì đây đã là sự chuẩn bị tốt nhất của mình rồi, thì mình sẽ cảm thấy thoải mái và cũng như là tự hào với tất cả những gì mình bỏ ra. Thì cái chuyện sau đó nó sẽ là chuyện tùy duyên. Thì tùy duyên, nếu mà may mắn thì mình sẽ đạt được kết quả tốt nhất, mà nếu không may mắn cũng không sao, vì đây cũng đã là một cái cơ hội để giúp cho Phương Anh có những cái trải nghiệm mới và cũng như là học được thêm rất là nhiều điều về bản thân mình. Mình từ một người bình thường nha, xong rồi mình trở thành một Á hậu á, thì chắc chắn là sẽ có rất là nhiều con mắt nhìn vào, và mọi người sẽ đặt rất là nhiều kỳ vọng là một cô Á hậu thì sẽ phải ăn nói như thế này, một cô Á hậu thì sẽ phải sinh hoạt như thế này. Thì Phương Anh có cái lúc nào đó mà kiểu mình quá áp lực vào những cái kỳ vọng đấy không? Mình hơi áp lực về chuyện đăng hình trên mạng xã hội. Bản thân mình trước đó ý là mình không có quá
active trên mạng xã hội á, nên là mình hơi lười, mình cũng rất là lười trong chuyện viết caption rồi các kiểu với lại cập nhật trong những xu hướng. Nhưng mà rất may là khi mà mình nay thì mình đã có một cái team và một ekip rất là ăn ý, mọi người cũng rất là hiểu tâm lý của Phương Anh nên là cũng rất là giúp đỡ Phương Anh trong những cái chuyện này. Còn về chuyện mà mình sinh hoạt thì sao? Có bao giờ mình có một cái nỗi sợ là trời lỡ mình sinh hoạt như thế này như thế kia thì một ngày nào đó sẽ bị chụp ảnh đăng lên và nói là đúng. Hồi trước đúng là sẽ thoải mái hơn rất là nhiều, mình không sợ. Xong rồi bây giờ thì có một chút nổi tiếng nên là cần phải cẩn trọng hơn trong lời ăn tiếng nói và cũng như là hình ảnh của bản thân mình. Đặc biệt là mình có một nỗi sợ rất là lớn là một ngày nào đó mọi người sẽ nghe thấy mình nói những lời nghe không được sạch cho lắm hay là không được văn minh cho lắm, tại vì những cái đó thì mình hay nói cho bạn bè, mình sợ một ngày nào đó nó sẽ xuất hiện trên mạng xã hội. Vậy là em chửi thề đúng không? Nhưng mà chửi thề là một nghệ thuật mà mọi người khi mà mình quá áp lực thì đôi khi mình cũng phải xả ra chứ. Nhưng mà bản thân Mai thấy là làm Hoa hậu, Á hậu là một cái chuyện rất là stress, rất là áp lực, tại vì tất cả mọi người phải chịu những cái kỳ vọng mà kiểu nó quá cao từ tất cả mọi người và từ rất nhiều độ tuổi luôn á. Mà có bao giờ Phương Anh cảm thấy mệt quá, mình không muốn làm Á hậu nữa không? Mình muốn bỏ hết đi và mình lên núi sống, hoặc là mình sống một cuộc sống một nhân viên bình thường? Không, mình chưa bao giờ có cái suy nghĩ đó. Thứ nhất là mình không phải là người mà khi mà có những vấn đề tiêu cực mình sẽ nghĩ tới một cái hướng mà sẽ không bao giờ xảy ra. Tức là mình sống thực tế, mình không có, nếu mà có nghĩ cái gì đi chăng nữa thì nó cũng phải là nằm trong cái sự có thể xảy ra được á. Là mình chuẩn bị trước cho những cái khó khăn, những cái trường hợp xấu nhất có thể xảy ra, đúng không? Á hậu là một cái danh hiệu rất là tuyệt vời cũng như là rất là may mắn nó xảy ra với Phương Anh. Mình sống trong hiện tại hoặc là tương lai chứ không phải là người sống trong quá khứ. Còn bên cạnh đó thì đúng là trong công việc, hoặc là thực ra mình nghĩ là trong công việc nào cũng vậy, sẽ luôn có những cái khoảnh khắc mà ai đó cũng sẽ cảm thấy rất là quá tải với cái lượng công việc, với những cái tính chất công việc của mình. Thì Phương Anh cũng vậy, những lúc đó thì mình sẽ cảm thấy là cũng rất là mệt mỏi và không biết là phải làm sao, và đôi khi sẽ cảm thấy hơi bế tắc một chút, cảm thấy hơi mông lung và cảm thấy hơi lạc lõng. Thì những lúc đó mình cũng tự nhủ với bản thân mình rằng là không có cái gì là mãi mãi cả, và những thứ này nó sẽ chỉ xảy ra ở trong thời điểm này thôi. Và mọi chuyện cũng vậy, chuyện nào cũng sẽ chỉ xảy ra trong thời điểm này. Và cái cách mà chúng ta đối diện với chuyện đó là mình nên học cách yêu thương, hoặc là nhìn về những cái khía cạnh lạc quan và nhìn về những cái điều tốt đẹp của nó. Mình không nên quá bận tâm trong những cái chuyện tiêu cực, tại vì dù gì thì mọi thứ nó cũng sẽ trôi qua mà thôi. Thì mình chỉ nên nhìn về những cái, mình hãy học cách tận hưởng những điều tích cực. Ý của Phương Anh là vậy. Ok, thật sự là một con người rất là lạc quan. Nó lạc quan vậy thôi. Ok, mình sẽ đến với cái phần thứ ba, phần cuối, và cũng là phần mình tò mò nhất về Phương Anh, đó là phần tình duyên. Mình cảm thấy lo lắng không? Không, mình không. Mấy cái khác mình lo, nhưng tình duyên thì không. Mình cảm thấy cái sự nghiệp đó thì nó sẽ là một cái gì đó, nó nghĩ là nó cũng ở thời điểm này thì nó khá là quan trọng đối với Phương Anh. Và mình cũng đặt khá là nhiều kỳ vọng ở trong chuyện đó. Nhưng mà đối với tình duyên thì trước giờ mình luôn có một cái quan điểm đó là hợp thì mình sẽ quen. Mình không có muốn đặt một cái bất cứ kỳ vọng nào trên cái mối quan hệ mình đang có, mà cũng như là với cái người mà mình đang yêu. Tức là mình muốn yêu trong sự thoải mái và ý là nó dành cho cả hai bên luôn. Tức là cả hai người chỉ đến khi mà thực sự thoải mái với nhau, thì mình cũng mong muốn là như vậy. Nên là ít khi mình có cái áp lực gì về tình duyên lắm. Ít nhưng mà cũng vẫn có. Thử bóc một lá coi. Lá này Có cái kiếm kìa. Knight of Swords. Knight of Swords. Là một kỵ sĩ kiếm hả? Bây giờ bài tarot toàn kiếm không ạ? Hay sao vậy? Bây giờ toàn bóc trúng lá kiếm không á, chứ nó có nhiều lắm. Toàn bóc trúng lá kiếm luôn á. Vậy là cuộc đời Phương Anh cũng thế là sao toàn giao kiếm không phải kiểu mình chiến đấu với nhiều thứ á. Oh no. Không, vậy là mình là một cái người rất là mạnh mẽ, để mình có khả năng đương đầu với tất cả mọi dông tố của cuộc đời á. Về mặt tình cảm thì Phương Anh cũng hơi gặp nhiều dông bão á. Tới giờ mình có hay gặp dông bão trong mạch tình duyên không? Mình nghĩ là không, mà mình thấy cũng khá là bình yên. Mình yêu sự bình yên trong chuyện tình cảm, mình không tìm kiếm dông bão trong chuyện tình cảm. Ý là có nhiều người ta sẽ thích có sự thú vị, hoặc là kiểu có
có một chút drama thì nghe cho cảm giác nó yêu đương nó thú vị hơn. Mình thì không, mình thích yên bình. Thì Phương Anh quan điểm là ý là chuyện tình duyên, rất là đặc biệt là cái bạn người yêu của mình, nó sẽ hơi, cái này nghe cũng hơi trách nhiệm cho bạn ấy, là kiểu như là bạn sẽ là đóng một vai trò là bạn đời của mình đó, là vừa là bạn thân vừa là người yêu, và phải là một cái chỗ hậu phương vững chắc cho mình, nên là mình cần tìm kiếm một cái người mà mình có sự bình yên, vì khi mà có bình yên thì lúc đó mình mới tập trung cho những cái sự việc còn lại được. Nhưng mà cái này là kỵ sĩ á, tức là Phương Anh sẽ là làm người làm chủ trong các mối quan hệ luôn chứ không người làm chủ thôi. Tức là thực ra là mình cũng, tức là mình chỉ nói là hơi dông bão thôi, nhưng mà Phương Anh là một người biết mình muốn gì, và Phương Anh sẽ sẵn sàng giải quyết tất cả những cái khó khăn trong cái mối quan hệ đấy. Trong các mối quan hệ thì không chỉ về mối quan hệ tình cảm cá nhân đâu, mà có thể là về mối quan hệ với bạn bè nè, mối quan hệ với gia đình nè. Phương Anh có bao giờ gặp cái khúc mắc hay khó khăn nào chưa? Mình nghĩ là ai cũng sẽ gặp khúc mắc khó khăn gì trong tất cả các mối quan hệ của mình. Bản thân Phương Anh là một người có vẻ như là quan tâm rất nhiều tới sự nghiệp á, nhưng mà khi mà mình quan tâm rất nhiều đến sự nghiệp như vậy á, thì có bao giờ mình mình không dành những cái thời gian quý giá cho gia đình hoặc là bạn bè hay là người yêu của mình chưa? Không, thực ra Phương Anh thấy Phương Anh dành rất là nhiều thời gian cho gia đình, cho bạn bè và cho người yêu của mình. Đặc biệt là cho gia đình, thì tại vì Phương Anh rất là thân với mẹ, kiểu mình rất thân luôn. Mình thấy mình hợp với mẹ, và mỗi lần mà mình có vấn đề hoặc là mình có câu chuyện gì vui mình chia sẻ thì đều cảm nhận được là một cái phản hồi tích cực, nên là mình rất là luôn muốn dành thời gian cho mẹ của mình. Còn bạn bè cũng vậy, là vui hay buồn thì mình cũng đều tìm tới bạn bè, tại vì mình thấy là nếu mà vui thì mình chia vui, mà nếu mà mình buồn thì mình có người để tâm sự, đi ăn, đi uống, đi chơi. Nên là thật ra mình dành rất là nhiều thời gian cho bạn bè. Và có một cái câu mình cũng rất là nhớ trong How I Met Your Mother từ Barney, tức là những cái chuyện mà tuyệt vời xảy ra trong cuộc sống của chúng ta, nếu mà không có bạn bè ở đó để chứng kiến thì nó sẽ không còn là những chuyện tuyệt vời nữa. Nó phải có bạn bè chứng kiến thì mới là những cái điều tuyệt vời của mình. Mình hay nói là tất cả những cái người mà người ta đã đi được đến cái chặng đường mà là người ta của hôm nay á, thì người ta sẽ phải đánh đổi một cái gì đó. Bù lại thì Phương Anh nghĩ Phương Anh đã đánh đổi cái gì? Hồi lockdown hồi rồi, mình trong lúc đó là mình đang làm hồ sơ để mà xin học bổng của bên RMIT, thì mình phải viết luận. Thì khi mà trong cái quá trình viết luận đó là mình cần phải nhìn lại về và làm CV lại nữa. Thì trong cái khoảng thời gian đó mình cần phải nhìn lại về khoảng thời gian trước đó của mình đã làm những gì để mình có thể cập nhật CV, và cũng như là biết được cái con người mình đã thay đổi ra sao. Thì khi mà nhìn về những cái quá trình hồi tưởng đó thì mình thấy rằng là có thể con người Phương Anh cách đây 5 năm hoặc là 2 năm, hoặc là lúc mà mình mới thi Hoa hậu chẳng hạn, khi mình nhìn về cái ngày hôm nay thì có lẽ mình sẽ không hình dung được là nó sẽ xảy ra như thế này, và sẽ có những cái điều mà mình muốn nhưng mà nó không có xảy ra với mình. Nhưng mà bằng một cách nào đó thì cuộc sống đã mang lại cho Phương Anh những cái cơ hội khác, nhưng vẫn mang lại cho mình những cái giá trị mà mình mong muốn trước đây. Ví dụ như hồi trước khi mình đi học đại học chẳng hạn, thì mình mong muốn được đi làm ở một nơi mà cho mình một cái trải nghiệm quốc tế. Lý do tại sao mình chọn Shopee là tại vì Shopee sẽ cho mình 6 tháng ở Singapore. Đó là cái điều mà mình muốn. Khi mà mình có ngôi vị Á hậu và mình có cái cơ hội được đại diện Việt Nam tại cuộc thi Miss International, thì đây cũng là một cái cơ hội rất là lớn cho Phương Anh để được trải nghiệm nền văn hóa của đất nước Nhật, là cái nước mà sẽ tổ chức thi. Và bên cạnh đó còn là một cái cơ hội để cho mình quảng bá nét đẹp du lịch và cũng như là nét đẹp văn hóa của người con gái Việt. Thì bằng một cách nào đó cuộc sống cũng đã cho mình những cái trải nghiệm tương tự như vậy. Cho nên rằng là mình rất là may mắn là mình chưa có phải đánh đổi một cái điều gì cả, và luôn luôn có được tình yêu thương và sự hỗ trợ từ gia đình và bạn bè trên mọi hành trình của mình. Những cái đánh đổi bình thường như là giấc ngủ hay là bữa ăn thì sao? Phải có chứ. Có cái đó. Thực ra thì thấy cũng không có nhiều lắm. không có phải kiêng ăn gì cho lắm. Sẽ có những cái lúc mà mình không được ăn cái món mình thích. Nói lúc thi chắc chắn là sẽ không được ăn. Hồi sáng Phương Anh có đọc một bài phỏng vấn của một anh tên là Adrian Brody, là một diễn viên đóng trong The Pianist, rất là nổi tiếng. Thì hiện tại là anh là nổi tiếng nhất là làm diễn viên, nhưng mà hiện tại anh có rất là nhiều trải nghiệm khác, và làm producer hoặc là làm về sản xuất phim của mình luôn. Tôi làm rất là nhiều khía cạnh trong một bộ phim. Và khi mình nói về cái việc làm phim á, là cái cách anh đó nói rất là đam mê và kiểu như là mất ăn mất ngủ và bỏ rất là nhiều công sức và cũng như là thời gian của mình cho cái chuyện đó. Ví dụ như là lúc mà anh đóng The Pianist chẳng hạn, là anh đã phải giảm rất là nhiều cân trong vòng 1 tháng để mà có thể đóng cái vai đó chẳng hạn, tại vì đóng vai người ốm đói trong thời kỳ chiến tranh thế giới thứ hai á. Thì khi mình đọc những cái dòng đó, mình cảm thấy rất là được truyền cảm hứng, tại vì mình cũng rất là mong muốn và cũng như là
ước ao có một cái khoảng thời gian trong cuộc sống của mình mà lúc đó trong đầu mình chỉ có một thứ duy nhất mà thôi, mà mình sẽ tập trung hết sức, kiểu như là mất ăn cũng như mất ngủ như Adrian Brody vậy, để mà mình cố gắng hết sức mình, tập trung hết sức cho cái mục tiêu đó, sống thật là đúng với đam mê của mình và kiểu như không lãng phí một cái khoảnh khắc nào, và khi mà nhìn lại thì sẽ không có cảm thấy hối tiếc vì những gì mình chưa làm. Nên là mình rất là mong, cũng như là đang rất là nóng lòng tới cái lúc mà mình thi Miss International, vì đây là một cái cơ hội mà mình nghĩ không phải ai cũng có, và nó cũng sẽ là một cái trải nghiệm rất là đặc sắc trong cuộc sống của mình. Vậy thôi, nãy giờ mình cảm thấy là mình rất là mong tới cái Miss International năm 2022 là năm nay đó mọi người. Cái thú vị về năm 2022 đó là cái suy nghĩ của mình nha, nó đọc là 2022, cho nên là nó giống như 2020 một lần nữa, nhưng mà ở cái cạnh tích cực, không phải là đại dịch Covid diễn ra trầm trọng một cái lần nữa, mà là nó như là một năm, một cơ hội cho mình làm lại những điều mà mình muốn ở 2020. Cụ thể đó, đối với Phương Anh đó là chuyện đi du lịch. Thì 2020 là ở đầu năm mình có ước mơ được đi Nepal, mà năm nay thì cảm thấy mọi thứ nó đã được bình ổn trở lại, nên là Phương Anh nghĩ rằng Phương Anh sẽ cố gắng thực hiện cái ước mơ được đi Nepal của mình vào khoảng tháng 4 năm nay. Được đi leo núi. Còn chuyện mình mong chờ về sự nghiệp thì vẫn là Miss International cuối năm nay. Tháng 12 đúng không? Tháng 12 là cuộc thi sẽ tổ chức. Có một cái điều khác về Phương Anh đó là mình rất là thích thi cử. Ấy là không chỉ đơn thuần là thi sắc đẹp không, mà là thi học thuật. Hồi xưa lúc đi học đại học RMIT mình cũng thi nhiều lắm. Một cách chung chung là mình rất là thích thi cử. Tại vì đối với Phương Anh đó là thi cử là những cái cơ hội để giúp cho mình hoàn thiện bản thân mình nhiều hơn một cách có áp lực. Đó là ngày nào thì cũng hoàn thiện rồi, nhưng mà khi có thi cử, có deadline, có cái cột mốc và cũng như là có cái phần thưởng á, tự nhiên mình có một cái động lực tốt hơn để mình cố gắng mỗi ngày hơn nữa để mà trở thành một cái phiên bản Phương Anh tốt hơn. Cho nên là mình rất là mong chờ tới cái lúc mình thi Miss International, tại vì mình cũng không biết là tới lúc đó thì mình sẽ thay đổi như thế nào, và mình cũng rất là tò mò, kiểu như là cũng rất là nóng lòng trước những cái nỗ lực của bản thân mình. Phương Anh có nghĩ Phương Anh là một người kiểu cố gắng làm tất cả mọi thứ một cách hoàn hảo nhất có thể không? Tại mình thích thi cử. Mình hơi có một chút perfectionist ở trong cái suy nghĩ của mình. Mình nghĩ vậy, nhưng mà đôi khi mình cũng hơi chỉnh mảng và cũng hơi qua loa một chút, nên mình nghĩ chắc là nó 50-50. Nó cân bằng với nhau. Chắc vậy. Cái gì mà mình thấy quan trọng mình sẽ kỹ, cái gì mình thấy không quan trọng thì mình sẽ qua loa. Ok, cảm ơn Á hậu Phương Anh vì đã đến với Gen Z Truyền ngày hôm nay, và rất là cảm ơn những cái chia sẻ của Phương Anh với chương trình. Không biết là Phương Anh có lời gì muốn nhắn nhủ với những người đang xem Gen Z Truyền không ạ? Một cái quan điểm sống mà đã giúp mình rất là nhiều trong cái khoảng thời gian mình học đại học hay là khoảng thời gian cấp 3, đó là hãy có thật là nhiều trải nghiệm. Bạn đừng sợ thua, đừng sợ dơ hay là đừng sợ buồn, mà hãy cứ đâm đầu vào làm, đâm đầu vì yêu, đừng sợ một cái điều gì hết. Vì khi mà mình càng có nhiều trải nghiệm đi nữa, và mình càng có nhiều thì mình sẽ càng hiểu hơn về bản thân mình, và mình sẽ càng bước gần hơn tới cái đích đến mà mình đang muốn hướng tới. Tức là cuộc sống là một chuỗi các trải nghiệm, và hãy ra ngoài và sống thật là nhiều, và sống tận hưởng từng giây phút của mình. Ok, cảm ơn Phương Anh rất là nhiều. Cảm ơn mọi người đã đến với Gen Z Truyền ngày hôm nay. Các bạn có thể theo dõi Gen Z Truyền trên YouTube, Spotify, Apple Music và đón chờ những thông tin thú vị tại fanpage cũng như Instagram của Vietcetera nhé.